Chào các bác nhé. Hôm nay mới lụm được ở bãi một con khung máy CNC này. Thì tiện cũng về tự dựng lại. Trước thì em có dùng qua một con máy đây, con máy này. Tiện thì em thay lý luôn. Trước thì sẽ phải vệ sinh lại hết con máy này.